Nhắc đến rồng Komodo, chúng ta sẽ nghĩ ngay lập tức đến quốc gia Hồi giáo Indonesia. Họ rất tự hào vì sở hữu loài động vật độc nhất, vô nhị này. Với tư cách là chủ nhà của SEA Games 26, Indonesia cũng đã chọn rồng Komodo làm linh vật cho đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á. Vậy loài rồng này có gì đặc biệt thế? Chúng ta hãy cùng khám phá nào! Rồng Komodo là một loài thằn lằn nhiệt đới khổng lồ. Đây là loài thằn lằn lớn nhất cũng như nặng nhất trên hành tinh. Tên gọi này xuất phát từ lời đồn đoán rằng đã từng có một sinh vật có hình dáng giống rồng sống trên đảo Komodo của Indonesia. Về hình dáng, trong tự nhiên, rồng Komodo trưởng thành thường nặng khoảng 70 kg. Những con bị nuôi nhốt thường nặng hơn. Theo sách kỷ lục thế giới Guinness, một con đực trưởng thành trung bình sẽ nặng từ 79 đến 91 kg và dài 2,6 m, trong khi một con cái trung bình sẽ nặng 68 đến 73 kg và dài 2,3 m. Một cá thể Komodo đặc biệt đã được xác minh dài đến 3,13 m và nặng tới 166 kg, bao gồm cả thức ăn chưa tiêu hóa của nó. Rồng Komodo có đuôi dài bằng thân và khoảng 60 chiếc răng cưa được thay thế thường xuyên, có thể dài tới 2,5 cm. Nước bọt của nó thường có màu máu vì những chiếc răng gần như được bao phủ hoàn toàn bởi mô nướu bị rách tự nhiên trong quá trình ăn. Nó cũng có một cái lưỡi dài, màu vàng, xẻ sâu. Da rồng Komodo được che phủ bởi lớp vảy cứng, chứa các xương nhỏ tạo nên một bộ áo giáp xích tự nhiên. Khi nào cần may áo giáp sắt, các bạn có thể sang phố hỏi cửa hàng Komodo nhé. Về chế độ ăn, rồng Komodo là loài ăn thịt. Chúng là những kẻ săn mồi hung dữ đến mức có thể ăn thịt những con mồi rất to, chẳng hạn như trâu nước lớn, hươu nai, xác thối, lợn và thậm chí là cả con người. Chúng cũng ăn những con rồng nhỏ hơn. Komodo có thể tiêu thụ khối lượng thức ăn tương đương 80% trọng lượng cơ thể của chúng chỉ trong một lần ăn. Komodo có một cách giết con mồi độc đáo. Đầu tiên, nó bật lên và quật ngã con mồi bằng đôi chân khổng lồ của mình. Sau đó chúng sử dụng những chiếc răng cưa sắc nhọn rất giống của cá mập để xé xác con mồi. Về sinh sản và tuổi thọ, mùa giao phối của rồng Komodo diễn ra từ tháng 5 đến tháng 8. Komodo cái đẻ trứng từ tháng 8 đến tháng 9. Trong một nghiên cứu, 60% rồng Komodo đã đẻ trứng trong tổ của gà Tây chân cam, một loài có tập tính xây gò đất. 20% đẻ ở mặt đất và 20% ở khu vực đồi núi. Con cái tạo nhiều tổ ngụy trang để ngăn những con rồng khác ăn trứng. Một ổ trứng có trung bình 20 quả, thời gian ấp từ 7 đến 8 tháng. Ấp trứng là việc mất rất nhiều thời gian và cần nhiều nỗ lực. Con non tự thoát ra khỏi vỏ trứng. Sau khi tự phá vỏ, những con non có thể nằm lại trong vỏ trứng của chúng hàng giờ trước khi ra khỏi tổ. Tuy nhiên, những con non thiếu khả năng tự vệ nên dễ bị săn mồi. Rồng Komodo non dành phần lớn những năm đầu tiên của chúng trên cây, nơi chúng tương đối an toàn trước những kẻ săn mồi bao gồm cả những con Komodo trưởng thành. Vì rồng con cũng chiếm tới 10% khẩu phần ăn của chúng. Thói quen ăn thịt đồng loại thực ra có lợi trong việc duy trì kích thước lớn của con trưởng thành, vì con mồi cỡ trung bình trên đảo rất hiếm. Khi con non gặp nguy hiểm, chúng tìm cách trốn trong phân và trong ruột của những con vật đã bị chết. Tình huống xử lý mất vệ sinh nhưng có thể thông cảm được tới từ vị trí của rồng con. Rồng Komodo mất khoảng 8 đến 9 năm để trưởng thành và có thể sống tới 30 năm. Về hành vi và hệ sinh thái, rồng Komodo thích những nơi khô nóng và thường sống ở đồng cỏ khô, sa van và rừng nhiệt đới ở độ cao thấp. Vào thời điểm tháng 10, nó hoạt động chủ yếu vào ban ngày. Rồng Komodo sống đơn độc, đến với nhau chỉ để sinh sản và làm thịt nhau. Ý mình là ăn thịt đồng loại. Chúng có khả năng chạy nhanh với tốc độ lên đến 20 km/h, lặn sâu tới 4,5 m và leo cây thành thạo khi còn nhỏ, thông qua việc sử dụng móng vuốt khỏe. Để bắt con mồi ngoài tầm với, rồng Komodo có thể đứng bằng hai chân sau và dùng chân giữa, tức là đuôi của nó để làm điểm tựa. Khi trưởng thành, móng vuốt của nó chủ yếu được sử dụng làm vũ khí, vì kích thước to lớn của nó khiến việc leo trèo trở nên bất khả thi. Để trú ẩn, rồng Komodo đào những cái lỗ rộng từ 1 đến 3 mét bằng chi trước và bộ móng vuốt sắc khỏe. Do kích thước lớn và thói quen ngủ trong các hang này, nó có thể duy trì thân nhiệt suốt đêm và giảm thiểu thời gian phơi mình vào sáng hôm sau. Rồng Komodo đi săn vào buổi chiều, sẽ ở trong bóng râm vào thời điểm nóng nhất trong ngày. Những nơi nghỉ ngơi đặc biệt này thường nằm trên những rặng núi với gió biển mát rượi, được dọn sạch bởi thảm thực vật và đánh dấu bằng phân. Những nơi này đóng vai trò là những vị trí chiến lược để phục kích hươu nai. Nơi cư trú, Komodo rất hiếm và chỉ được tìm thấy trong tự nhiên trên 5 hòn đảo.
Đó là đảo Komodo, Rinca, Gilimota, Pada và đảo Flores, nơi chúng đi lại tự do. Môi trường sống của loài thằn lằn khổng lồ này có thể là bất cứ nơi nào từ rừng khô nhiệt đới đến sa van và rừng gió mùa rụng lá. Sự bảo tồn. Rồng Komodo được IUCN phân loại là loài dễ bị tổn thương và có tên trong sách đỏ của IUCN. Sự nhạy cảm của loài này đối với các mối đe dọa trong tự nhiên và nhân tạo đã được các nhà bảo tồn, tổ chức động vật và chính phủ Indonesia công nhận từ lâu. Vườn quốc gia Komodo được thành lập vào năm 1980 để bảo vệ quần thể rồng Komodo trên các đảo, bao gồm Komodo, Rinca và Pada. Sau đó các khu bảo tồn Wagun và Wolotado được thành lập trên đảo Flores để hỗ trợ bảo tồn loài vật này. Những điều thú vị về Komodo. Từng là sinh vật truyền cảm hứng cho các câu chuyện thần thoại và văn hóa dân gian, nhưng người ta thực sự biết rất ít về loài thằn lằn lớn nhất thế giới này. Rồng Komodo của Indonesia là loài điển hình của đảo Komodo ở đông Nusa Tenggara. Những con bò sát cổ đại này luôn gây ra nỗi sợ hãi lớn vì chúng ẩn chứa những điều thú vị về khoa học. Trong thời gian gần đây, chúng ta đã xóa bỏ một số câu chuyện huyền thoại và biết được sự thật về rồng Komodo. Hóa ra sự thật thường khác xa bất kỳ điều hư cấu nào mà mọi người có thể nghĩ ra. Rồng Komodo thực sự có nọc độc. Chất độc đặc biệt và chết người của rồng Komodo đã từng được cho là do nước bọt của chúng. Tuy nhiên, trong một nghiên cứu năm 2009 chỉ ra rằng rồng Komodo bài tiết nọc độc qua các ống dẫn trong miệng vào các vết thương mà chúng đã tạo ra trên thịt của con mồi. Mặc dù nạn nhân của chúng có thể chạy thoát, nhưng nọc độc sẽ làm tê liệt từ từ và đau đớn, dẫn đến cái chết trong thời gian tối đa là một ngày. Nghĩa là cắn phát chết luôn là có thật. Komodo săn bằng lưỡi. Vị giác của chúng phát triển hoàn hảo đến mức rồng Komodo có thể nếm không khí và phân biệt giữa các phân tử cực kỳ nhỏ do các loài động vật khác nhau để lại. Mặc dù thị lực và khứu giác của chúng khá kém, nhưng chiếc lưỡi chẻ đôi của chúng có thể lần theo dấu vết của nạn nhân đang hấp hối hoặc xác chết của con mồi trong khoảng cách lên đến 9 km. Ăn thịt đồng loại là chuyện thường ở huyện. Không chỉ ăn thịt đồng loại mà Komodo còn được biết đến với việc ăn thịt con của chúng. Sau khi trứng nở, Komodo con theo bản năng trèo lên cao ở bất kỳ cây nào để tránh bị mẹ hoặc những con Komodo khác gần đó ăn thịt. Chúng có thể ở trên cây cho đến khi được 4 tuổi. Sau đó chúng trở lại mặt đất và có thể sống đến 30 tuổi. Komodo là những kẻ trộm mộ. Là những kẻ ham ăn xác thối, rồng Komodo được biết đến là những kẻ đào mộ và ăn xác thối rữa. Để bảo vệ những người đã khuất, người dân địa phương che phủ phần mộ của những người thân đã chết bằng đá để tránh khỏi rồng Komodo, kẻ đột nhập lăng mộ. Chúng nuốt chửng cả những con dê to lớn. Với chiếc bụng đói tương tự của Luffy và Goku, chúng có thể ăn tới 80% trọng lượng cơ thể của mình. Komodo đã được ghi nhận là nuốt toàn bộ con dê trong một lần, hút xác dê vào gốc cây để nuốt chửng con mồi dễ dàng hơn. Tuy nhiên, mặc dù có kích thước lớn và thèm ăn, quá trình trao đổi chất của rồng Komodo thực ra rất chậm. Điều này cho phép chúng duy trì cuộc sống mà chỉ cần 12 bữa ăn lớn mỗi năm. Nghe tương đối giống các loài trăng phải không các bạn? Komodo là những vận động viên bơi lội cuồng nhiệt. Chúng không chỉ có thể leo trèo và chạy khá nhanh, gần như nhanh bằng con người, Komodo còn có khả năng bơi lội. Điều này giúp ích cho việc săn mồi của chúng. Trong khi tìm kiếm thức ăn hoặc bạn tình, Komodo có thể dễ dàng bơi quanh các đảo đông Nusa Tenggara, chủ yếu là 5 đảo mà mình đã đề cập. Trong địa bàn của rồng Komodo, không có cái xác nào an toàn trước nó. Rắn và nhiều loài thằn lằn có lưỡi để nếm các phân tử có vị cực nhỏ trong không khí. Sau khi tiếp xúc với không khí, lưỡi sẽ rút lại và đầu lưỡi sẽ làm nhiệm vụ phân tích phân tử. Điều này giúp các loài bò sát xác định chính xác bất cứ hương vị nào mà nó tiếp xúc. Từ khoảng cách hơn 2 dặm, rồng Komodo đã cảm nhận được sắp có một bữa ăn hảo hạng, với nhiều giòi bọ lúc nhúc. Khá kinh tởm tới từ vị trí của rồng. Rồng Komodo đã giết chết ít nhất 4 người trong 5 thập kỷ qua. Những cuộc chạm trán sinh tử giữa rồng Komodo và con người đã được ghi lại vào các năm 1974, năm 2000, năm 2007 và 2009. Vụ tấn công năm 2009 liên quan đến một người đàn ông ngã xuống từ cây táo và bị 2 con rồng vồ lúc đang nằm bất thần trên mặt đất. Theo thói quen, rồng Komodo thích đột kích vào các ngôi mộ hơn là giết người.
Về cơ bản, chúng ta có thể chạy thoát khỏi nó nếu có form người chuẩn và thói quen chạy bộ. Và admin Hà chính là một trong số đó. Ahihi. Khả năng sinh sản không cần giao phối. Những bà mẹ Komodo độc thân vui tính có thể tự sinh con nếu chúng muốn mà không cần đến con đực. Trong nhiều trường hợp, những con cái bị nuôi nhốt đã tạo ra những con non khỏe mạnh mặc dù không giao phối trước đó. Thực tế đã có một con rồng mẹ thậm chí chưa bao giờ gần gũi với con đực trước đó mà vẫn đẻ trứng. Đây là cách rồng mẹ sinh sản. Khi không có con đực ở xung quanh, rồng Komodo cái, giống như một số loài thằn lằn khác, đẻ trứng bằng phương pháp trinh sản. Về cơ bản, một số tế bào trứng nhất định có thể thụ tinh cho nhau thay thế vai trò của tinh trùng. Nội dung mình muốn trình bày cho hôm nay cũng sẽ dừng lại tại đây. Thank you các bạn. Hãy bấm like và đăng ký nếu như bạn thấy hay nhé. Sayonara.